Đoạn phim đáng sợ sau đây được cho là đã quay được một thứ đen tối đang quấy rối bên trong một ngôi nhà. Trước đó, một nhóm điều tra huyền bí người Ả Rập đã nhận được một cuộc gọi với mong muốn có được sự giúp đỡ của họ. Chủ nhân của ngôi nhà nói rằng họ luôn bị quấy phá bởi một thế lực đen tối nào đó, khiến cho cuộc sống của họ bị xáo trộn. Ban đầu chỉ là những âm thanh tiếng động lạ phát ra xung quanh nhà, nhưng một khoảng thời gian sau, những hoạt động siêu nhiên trở nên ghê rợn hơn. Thậm chí có khi một trong những thành viên trong nhà đã bị sở hữu bởi thứ đen tối đó. Không lâu sau khi nhận được lời mời, nhóm điều tra huyền bí đã tìm đến và họ đã quay được một cảnh tượng rợn sống lưng như thế này. Abi siz oturun orada. Ben şimdi bu odalara bir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Geçerken bir anda böyle sola doğru, sol tarafa doğru siyah bir şey var. Orada camdan bakıyoruz ya. Tamam. Camı açtım. Tamam. Kapadı. Orası siz bana doğru döndünüz. Bir anda böyle. Allah'ım Onur. Onur gel. Allah ya. Gel odada. Gel. Bak. La ilahe illallah. İsmet abi gelmiş. İsmet abi. Allah'a gel. Ne tabi? Allah'ım yarabbim. Bak ben sana dedim siyah yere geç dedim. Lúc bấy giờ nhóm điều tra vẫn chưa kịp chuẩn bị, nhưng rất nhanh chóng họ đã nghe được một giọng nói khàn đục vang ra rất rõ đâu đó trong nhà. Lập tức họ đi tìm kiếm và đã phát hiện ra một dáng người đen ngòm, nhưng lại có một gương mặt tái xanh, và nổi bật trên gương mặt lạnh lẽo đó là một cặp mắt phát sáng trong đêm như thế. Hỏi ra mới biết đó chính là một thành viên trong gia đình đã bị sở hữu bởi thứ đen tối đang ẩn náu trong ngôi nhà của họ. Và điều gì xảy ra tiếp theo sau đó mình cũng không biết. Nếu bạn nào có cơ may xem được đầy đủ đoạn phim trọn người này, hãy chia sẻ nó dưới phần bình luận nhé. Kênh sẽ ghi bình luận của bạn lên top ngay. Một tài xế xe đầu kéo có tên là Ken đến từ trang TikTok Lowboy Ken đã có chia sẻ lên trang cá nhân một đoạn phim lấy từ camera hành trình trên chính chiếc xe của anh ấy. Ken cho biết như một ngày bình thường, anh đang trên đường đến nơi giao hàng và lúc bấy giờ đã gần 3 giờ sáng. Trên một đoạn đường cao tốc mang tên I-57 đột ngột xuất hiện một hình dáng mà Ken không thể giải thích. Xem nha. You can go meet up with him and see if she can get him to confess. And it's a tough decision, I'm sure, but Amy ultimately agrees. So she wears the wire, and she meets up Chuck, and she... Không biết từ đâu, bất thình lình xuất hiện một dáng người phụ nữ áo trắng đang đi qua đường giữa đêm khuya như vậy. Sự kiện xảy ra bất ngờ đến mức Ken chỉ biết thốt lên, cái quái gì vậy? Ken nói rằng thật là vô lý khi có một người giữa đêm khuya mặc đồ trắng giống như một bộ đồ ngủ đột ngột xuất hiện trên một con đường cao tốc như thế. Và cũng thật là may khi người phụ nữ bí ẩn kia xuất hiện cách xa xe anh. Nếu không, anh không biết chuyện tồi tệ gì sẽ xảy ra khi xe anh lao tới với một vận tốc như vậy. Và có một chi tiết đáng sợ là trước khi đoạn phim đáng lo ngại của Ken được công bố, một trang báo điện tử đã có chia sẻ một bài đăng rằng đã có một vụ tai nạn xảy ra trên đoạn đường cao tốc này. Và theo báo cáo, khi đó một chiếc xe cũng đã nhìn thấy một người phụ nữ mặc đồ trắng và tài xế đã đánh lái để né người phụ nữ đó. Hậu quả là chiếc xe đã bị hư hỏng nặng. Nhưng khi cảnh sát trích xuất camera gần đó để điều tra thì giống như chiếc xe đó đã tự nó mất lái vậy. Mặc dù người tài xế đã thề rằng
Anh ta đã nhìn thấy một người phụ nữ mặc đồ trắng và chính bà ta là nguyên nhân của vụ tai nạn. Ken tin rằng hình dáng áo trắng này không phải đơn giản là một con người. Một thanh niên người Colombia có tên là Ran đã có được một trải nghiệm không thể giải thích ngay trong chính căn nhà của mình. Anh cho biết nhà anh có nuôi một con mèo, nó rất dễ thương và thân thiện với anh. Nhưng một đêm nọ, không biết vì sao, nó lại trở nên lầm lì và hung dữ bất thường như thế này. Nieves, ¿qué pasó? ¿Qué ves? Oye, Nieves. Psst, psst, psst. Nieves. Marica se quedó congelada, huevón, vea. ¿Qué putas, vea? Nieves. Marica. Nieves, ¿qué miras? Nieves. Dios mío, parece un... Nieves. Nieves, oye, ¿qué estás viendo? Nieves, nena. ¿Qué ves, Nieves? Parece una estatua. ¿Qué pasó? ¿Qué estabas viendo, nena? ¿Por qué me asustas así? Ya. ¿Qué pasó, mi niña? ¿Qué pasó? Ey. Marica, ¿qué puta es? ¡Au! What? ¿Qué pasó? Lúc bấy giờ con mèo đang rất chăm chú nhìn vào một thứ gì đó bên trong căn phòng đối diện mà Ran không thể nhìn thấy. Con mèo tập trung đến mức nó hoàn toàn không bận tâm gì đến xung quanh. Và thậm chí không lâu sau đó nó đã nổi cáu với Ran như vậy. ¡Au! What? ¿Qué pasó? Khi đó Ran hoàn toàn không biết điều gì đã khiến con mèo cưng của anh trở nên như thế. Cho đến khi anh phát hiện ra và biết rằng không phải tự nhiên mà con mèo của anh trở nên kỳ lạ như vậy. Nguyên nhân chính là thứ đèn tối này. Nhiều người xem cũng đồng tình với nhau rằng mèo và chó đều có thể nhìn thấy những thứ mà mắt thường con người không thể thấy. Ví dụ như vệt đèn ma quái này.